Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 147, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh Vân Hy cùng đệ tử kiệt xuất của các giáo đang ngồi trên thảm cỏ xanh bên hồ nước luận đạo. Nhìn nhan sắc của Thanh Y và Vân Hy, mọi người không khỏi có chút say đắm. Thế nhưng, đột nhiên Thanh Y nhìn Vân Hy nói, bên ngoài đang bàn tán về Hoang, hình như có quan hệ cùng muội. Ta nghe nói hắn từng liều mạng với chiến tộc để bảo vệ muội, có thật hay không? Nghe vậy, sắc mặt mọi người trở nên gấp gáp. Ngay lập tức, tên U Vụ đã liền đứng lên nói thay cho Vân Hy phủ đi toàn bộ điều liên quan tới Thạch Hạo. Sau đó, mọi người bắt đầu bàn luận về cái tên này. Lúc này, cuộc trò chuyện là vô cùng sôi nổi. Hiển nhiên, bọn họ muốn thử đọ sức một lần. Bởi vậy, chỉ sau thời gian ngắn ngủi, tạm gác lại cuộc trò chuyện, cái tên Vũ Luân đã liền cưỡi trên mình bố con chiến mã cùng người của thiên nhân tộc đi tới đạo tràng Chí Tôn. Và rất nhanh, ở tại phế tích đổ nát, dị tượng rất nhanh đã xuất hiện. Như cảnh tượng đó, ánh mắt Thạch Hạo nghiêm nghị. Còn trên trời cao, những tia điện không ngừng đánh xuống, cưỡi trên lưng tọa kỵ, Vũ Luân tỏ vẻ oai phong vô cùng, sát ý liền hướng về phía Thạch Hạo. Ở phía dưới, Mạc Khôn cũng không nói lời nào, hắn ta liền chỉ cho Vũ Luân biết, người đang đứng ở phế tích kia chính là người đã đánh bại hắn. Nghe vậy, cái tên Vũ Luân kia hử lạnh, nhìn về phía Thạch Hạo, hắn ta nói: "Làm nhục thiên nhân tộc ta, hôm nay ngựa trứng của ta sẽ đạp nát ngọn núi này." "Ngươi chính là tên cuồng đồ kia sao?" Nghe hắn ta nói thế, Thạch Hạo vẫn lẳng lặng đứng im tại chỗ, sát ý cũng liền tỏa ra. Thế, tên kia lại quát lớn nói: "Ta đang nói chuyện với ngươi, không nghe sao?" Nghe vậy, Thạch Hạo dửng dưng đáp: "Muốn khiêu chiến ta thì tới đây." "Ngươi cũng xứng để ta khiêu chiến ư?" "Ta tới đây là để lấy mạng ngươi." Dứt lời, Vũ Luân hét lớn, trên người hắn ta lôi điện lập tức tỏa sáng. Phía dưới, Thạch Hạo cũng động thân, một luồng ánh sáng vàng tỏa ra uy áp, ngay lập tức bùng cháy, khiến kinh khí vang dội nơi này. Thế vậy, bàn tay tên Vũ Luân kia liền chỉ thẳng trời cao, nhất thời một luồng lôi điện đã liềm phóng lên, làm dị tượng lan tràn. Sau đó, chỉ trong tích tắc, hắn ta đã liền lao về phía Thạch Hạo mà đánh. Giữa không trung, quyền cước giữa hai người cũng liên tục va chạm. Lúc này, hai người đối kháng rất mạnh mẽ. Giữa không trung, từng đòn mạnh mẽ cũng không ngừng đánh ra, khiến nơi đây rung động. Và rốt cuộc, sau một hồi đọ quyền, hai người cũng tách ra, lấy thân thể Vũ Luân làm trung tâm, một luồng uy áp bạo phát. Trên tay hắn ta, một thanh chiến mâu đã liền xuất hiện. Sau đó, một hư ảnh con rồng khổng lồ với uy áp kinh khủng cũng lập tức hiện ra. Ngay lập tức, nó liền lao thẳng về phía Thạch Hạo. Thế vậy, Thạch Hạo liền lấy ra một thanh chiến kích màu vàng. Chỉ trong tích tắc, toàn bộ tinh hoa đã hội tụ lại, cầm chiến kích trong tay, Thạch Hạo liền một đường lao lên, xuyên qua con rồng kia và phá tan nó. Nháy mắt, cây mâu của Vũ Luân đã bị Thạch Hạo đánh tan. Sau đó, từ trên tay Thạch Hạo, một đòn mạnh mẽ đã liền bắn ra. Rất nhanh, nó đã liền xuyên qua thân thể tên kia, khiến hắn bỏ mạng ngay lập tức. Ngay cả muốn nói gì đó, Vũ Luân cũng không thể. Nhìn cảnh tượng này, mọi người sợ hãi vô cùng. Thế nhưng phía xa kia, Thanh Y lại không thấy lạ chút nào, bởi vì nàng rất hiểu Thạch Hạo. Tuy nhiên, người của thiên nhân tộc thì tức giận vô cùng, một tên đằng đằng sát khí liền lao tới muốn công kích Thạch Hạo. Nhưng theo đó, trên trời cao, mây đen ùn ùn kéo tới, một tòa cung điện màu cổ kính đã liền phóng xuống, tỏa ra uy áp ép về phía Thạch Hạo. Thế nhưng, Thạch Hạo lúc này lại vô cùng lạnh lùng, chỉ trong nháy mắt, một luồng thần quang như từ thiên ngoại bay ra, đã xuyên thủng tòa cung điện kia. Sau đó, chiến mâu trong tay anh ấy liền phóng về phía trước, xuyên qua thân thể đối thủ của mình. Cứ như thế, hai tên bỏ mạng liên tiếp. Còn Thạch Hạo, sau khi lấy mạng Vũ Luân, từ trên người tên kia liền giơ ra một tấm phù triệt. Thế vậy, anh ấy liền nhặt nó đi. Còn ở tại học viện Tiên Thiên, cái tên U Vụ biết được chuyện này cũng tức giận vô cùng. Ngay lập tức, hắn ta muốn cùng Thạch Hạo quyết chiến một trận. Ngay lập tức, tin tức này đã liền truyền ra khắp nơi, khiến mọi người hiếu kỳ. Từ thư viện Thiên Tiên tới đạo tràng Chí Tôn, dọc theo con đường này có thể thấy rất nhiều tu sĩ, tất cả đều nhanh chóng chạy đi. Có người ngự không lướt đi, có người điều khiển chiến xa, còn có người dùng thuyền lớn vượt trên trời cao để đến đây xem chiến. Và rất nhanh, ngay khi U Vụ xuất hiện, trên trời cao, nơi Thạch Hạo đang đứng đã liền phát sinh dị tượng, mây đen bao phủ nơi này. Ở gần đó, chứng kiến cuộc chiến sắp diễn ra, bàn tay Tề Đạo Lâm khẽ kết ấn, pháp trận tỏa ra, toàn bộ nơi đây liền nổi lên những tòa kiến trúc đồ sộ. Đến đây thì hết tập 147 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.